Kính thưa quý vị và các bạn, nhân dịp lễ hội đền Tranh và lễ giỗ quan lớn tuần Tranh diễn ra vào ngày 25 và 26 tháng 5 âm lịch, kênh YouTube Tuân Văn Bùi xin trân trọng kính mời quý vị và các bạn cùng đồng hành về đền Tranh để hòa mình vào không khí linh thiêng của một trong những lễ hội tâm linh tiêu biểu của vùng đồng bằng Bắc Bộ. Kênh Tuân Văn Bùi sẽ trực tiếp ghi lại những hình ảnh chân thực về lễ rước, lễ dâng hương, các nghi lễ truyền thống cùng những hoạt động văn hóa đặc sắc trong suốt thời gian diễn ra lễ hội, giúp quý vị gần xa có cơ hội cảm nhận vẻ đẹp văn hóa, lịch sử và tín ngưỡng của quê hương. Kính mời quý vị đón xem và đồng hành cùng kênh YouTube Tuân Văn Bùi để cập nhật những hình ảnh mới nhất từ lễ hội đền Tranh, lễ giỗ quan lớn tuần Tranh. Xin chân thành cảm ơn sự quan tâm, theo dõi và ủng hộ của quý vị. Kính chúc quý vị và gia đình luôn mạnh khỏe, bình an, hạnh phúc và vạn sự tốt lành. Xin trân trọng cảm ơn.